cái phao hai cái thế ông trai đã tức ai vậy đây ta xài bạc thầy quá rồi tiền tôi làm ôn tôi làm đây vừa đi đại về cắn ai cắn đại về cắn nó sợ mà mình chọn về tiền mình ao dần dần rồi phải ăn cam đây bye